Đây là cắt cái bỏ que hàn để mà hàn cái sắt. Thế còn nhà bên kia là của ai nhất? Cái cầu ăn á. À. Cái đấy chắc phải 3 người. Ham dày quá. Chơi dày quá, hơi dày. Phụ lạ vậy. Một nãy lăn rồi. Và nắng chuyên á, nhiều lúc có đặc biệt. Lần này chuẩn bị trung thu à. Tính là nó làm hết đi hai nó làm. Thì là bữa đặt ông toàn làm nhiêu?